Soja cầm giấy và bút, yêu cầu ông bố chồng viết giấy cam kết. Nếu mụ giao vợ cả ra, thì ông bố chồng không được đuổi mụ đi. Nếu vợ cả và Abu bắt nạt mụ, ông bố chồng phải đứng ra giúp. Ông bố chồng nói mình không biết chữ, ông hoàn toàn không viết được. Soja nói mụ sẽ viết giúp, chỉ cần ông bố chồng ký tên là được. Thấy Soja quá sốt sắng, ông bố chồng bắt đầu nghi ngờ. Ông nói với Soja, dù mình không biết chữ, vẫn sẽ nhờ người quay phim xem nội dung. Nếu không đúng như mụ nói, ông sẽ không ký tên. Thấy ông bố chồng đề phòng, Soja không dám ghi chuyện căn nhà lớn. Mụ nói với ông bố chồng, trong giấy đã ghi, cho phép mụ ở lại kho, cấm Abu và vợ cả bắt nạt mụ. Khi sinh con phải có người chăm sóc, và mỗi ngày đều phải mang cơm cho mụ. Soja còn nói thêm, điều quan trọng nhất là mụ không đi làm, ngay cả việc nhà mụ cũng không làm. Ông bố chồng nói, giấy tờ kiểu này ông không đồng ý, tất cả đều là mụ tự nghĩ ra. Soja nói, nếu muốn gặp vợ cả, thì phải làm theo điều kiện của mụ. Hơn nữa ông bố chồng đồng ý cũng không thiệt, mụ sẽ sinh cho ông 2 đứa cháu trai song sinh, còn hơn 2 đứa con gái của vợ cả. Ông bố chồng nói, mong trong bụng mụ thật sự là con trai, nếu không thì mụ sẽ rất khó coi. Soja nói mụ đã nhờ người xem rồi, là 2 đứa con trai, nên mụ mới dám bắt nạt vợ cả như vậy, chiếm lấy căn nhà, rồi đuổi vợ cả đi. Soja viết xong giấy tờ, đưa cho ông bố chồng ký. Ông bố chồng nói giờ chưa ký, đợi Abu về xem qua đã, nếu không ông không yên tâm. Một lúc sau Abu trở về, anh nói không tìm thấy ba mẹ chồng và con gái cả. Ông bố chồng bảo anh khoan tìm tiếp, hãy xem trong giấy viết những gì. Abu xem qua, đúng là giống như Soja nói, trong đó không nhắc đến căn nhà lớn. Lúc này ông bố chồng mới đồng ý và ký tên vào giấy. Abu đưa giấy cho Soja, bảo mụ cất cho kỹ, rồi mau dẫn họ đi tìm vợ cả. Soja nói không cần làm phiền Abu, mụ tự đi là được, bảo Abu ở nhà trông ông bố chồng. Sau đó Soja vào kho, cất kỹ giấy tờ đã ký, rồi rời đi đón vợ cả. Ông bố chồng và Abu sốt ruột chờ ngoài sân. Ông bố chồng còn nói, nhà này loạn lên là do anh cưới 2 vợ. Ông bảo Abu phải tìm cách giải quyết, tốt nhất nên ly hôn Soja. Ông không muốn nhìn thấy mụ ta nữa. Một lúc sau, Soja cuối cùng cũng dẫn vợ cả về, nhưng trông cô ấy vô cùng yếu ớt. Vợ cả yếu ớt, bị Soja kéo từ bên ngoài vào. Abu vội đỡ lấy vợ cả. Anh bảo Soja buông tay ra, sau này không được lại gần vợ cả nữa. Abu sắp xếp cho vợ cả ổn định, rồi quay sang nói với Soja, sau này không được bén mảng tới nhà lớn. Nếu vợ cả có chuyện gì, anh sẽ không tha cho Soja. Soja nói đó là vợ cả tự chuốc lấy, ai bảo dám đối đầu với mụ ta. Ông bố chồng bảo Soja mau về kho, chờ sinh xong sẽ đuổi mụ ta đi, ngay cả kho cũng không cho ở. Soja nói mọi người đã ký giấy rồi, không được nuốt lời. Ông bố chồng nói giấy là ông ký, nhưng ông không quản được Abu và vợ cả. Họ đuổi mụ đi, hay đối xử lại y như mụ làm, ông cũng bó tay. Abu nói nhìn vợ cả bị mụ hành hạ thế kia, nếu không để mụ chịu báo ứng, sau này mụ còn làm chuyện ngu ngốc hơn. Anh bảo Soja nhìn cho kỹ, những gì vợ cả đang chịu, sau này sẽ dội lại lên người mụ. Abu đuổi Soja về kho, anh nói giờ không có thời gian dây dưa, chờ vợ cả hồi phục, nhất định sẽ xử mụ ta thích đáng. Abu trải chăn ra, rồi đỡ vợ cả sang nghỉ ngơi. Anh còn quay lại cảnh cáo Soja, vợ cả thật sự quá yếu, rõ ràng mấy ngày qua đã chịu khổ nhiều. Abu đặt vợ cả nằm lên chăn, rồi đi rót nước cho cô uống. Ông bố chồng lẩm bẩm không ngừng, ông không ngờ Soja lại độc ác như vậy, nếu không vì trong bụng mụ ta là cặp song thai. Ông hỏi sao mụ ta nỡ ra tay như vậy. Soja nói ai đối đầu thì mụ ta chơi tới, mụ ta chỉ muốn nhà lớn. Từ ngày cưới tới giờ, mọi người đều bắt mụ ở kho, sắp sinh rồi vẫn phải ở kho. Abu nói nhà lớn mụ đừng mơ tới, biết mụ ta độc ác vậy. Ngày xưa anh đã không cưới, anh bảo Soja mau về kho. Soja quay sang nhờ ông bố chồng phân xử, mụ ta nói muốn ở nhà lớn thì sai sao? Vợ cả nói nhà lớn là của mình, là lúc cưới Abu, ông bố chồng đã hứa. Soja nói mình cũng là con dâu, vì sao phải ở kho? Soja ép ông bố chồng giao nhà lớn, nếu không mụ ta sẽ còn làm chuyện ngu hơn. Soja rõ ràng đang uy hiếp và không chịu sửa, có lẽ chỉ nhốt mụ ta lại mới yên chuyện. Ông bố chồng sợ người nhà bị hại thêm, nên bảo Soja tạm về trước, ông sẽ tìm chỗ khác cho mụ ta ở. Xem ra, ông bố chồng lại phải tìm Maria, bản thân ông cũng không yên ổn, vì chiều lòng Maria, ông từng cho cô ấy ở nhà, giờ thì rối rồi, 2 con dâu vì căn nhà, đấu nhau không ngừng, ông bố chồng lại rơi vào thế khó, Maria cũng không dễ đối phó, liệu ông bố chồng có đuổi được Maria không?
hoàn toàn có thể gọi công an bắt Soja. Nhưng ông bố chồng nói vẫn chưa tới lúc. Ông bảo vợ cả yên tâm nghỉ ngơi, rồi dẫn Abu rời đi. Thời tiết ngày càng lạnh, ông bố chồng gọi Abu tháo máy lạnh bên ngoài xuống vệ sinh, rồi cất đi, sang năm dùng tiếp. Soja cầm tờ cam kết của ông bố chồng, lén cất kỹ đi. Xem ra Soja cũng bắt đầu lo sợ, vì lần này để giành nhà lớn, mụ ta đã làm quá đáng. Thấy mọi người đang bận, mụ ta hỏi có cần giúp không, thấy không ai để ý. Soja suy nghĩ một lát, rồi gọi Abu bế con gái út sang, nói sẽ giúp trông nom. Abu bế con gái út sang, hỏi mụ ta có biết sai chưa. Soja nói mình không sai, chỉ là ghét vợ cả. Với người khác mụ ta vẫn rất tốt. Abu giao con gái út cho mụ ta, rồi quay lại làm việc. Soja nói muốn vào nhà lớn, vừa trông con gái út, vừa dọn dẹp nhà cửa. Ông bố chồng không cho vào, hỏi mụ ta lại định dở cho gì. Soja nói không, mụ ta biết vợ cả rất yếu, không ai làm việc nhà, nên mới muốn giúp. Ông bố chồng nói không cần mụ ta, bảo Soja về kho đi. Soja quay lại kho. Mụ ta không muốn bế con gái út, nên đặt con bé vào cái chậu, rồi xoay vòng cho chơi. Mụ ta còn nói xấu vợ cả, hỏi vì sao ai cũng banh vợ cả, mình làm bao nhiêu việc mà cả nhà lại ghét mình. Không biết vợ cả dùng cách gì mà mê hoặc được mọi người. Abu nghe thấy liền vào kho, thấy con gái út bị quay chóng mặt, anh liền bế con bé lên, hỏi trông con kiểu vậy sao? Là trông con à? Ông bố chồng không thấy cảnh đó, nên hỏi sao không để Soja trông nữa. Abu kể chuyện quay trẻ cho ông nghe. Ông bố chồng bảo bế con gái út đi. Ông hỏi trẻ con là để chơi sao? Soja nói mình không chơi con, là đang giúp đỡ. Giờ ai cũng nhắm vào mụ ta. Mụ ta làm gì cũng bị trách. Ông bố chồng nói muốn giúp cũng được, ra dọn vệ sinh sân đi, vợ cả cần nghỉ ngơi, giờ là lúc mụ ta thể hiện. Sân mấy ngày nay chưa dọn. Soja nói chỉ kho là của mình, mụ ta chỉ dọn kho, muốn mụ ta dọn sân thì phải cho nhà lớn. Ông bố chồng nói sao mụ ta không chịu sửa, ông đã nói nhà lớn là của vợ cả, sao còn cứ nhớ mãi. Abu nghe Soja lại nhòm ngó nhà lớn, anh bước tới nói thẳng, nếu không vì cô đang mang thai, cô đến kho cũng không có chỗ ở, hoặc ra dọn sân, hoặc ở yên trong kho không được ra ngoài. Ra tới sân, Soja vẫn tiếp tục đòi ở nhà lớn. Abu nói mụ ta chỉ được ở kho, cái kho đó sinh ra là dành cho mụ ta. Soja nói kho bẩn quá, ở thì cũng được, nhưng Abu phải sơn sửa lại, lắp thêm lò sưởi và tivi. Mụ ta muốn được đối xử như vợ cả. Chưa hết, trong kho còn phải đóng trần, vì trước đây vợ cả hay làm bánh ở đó, trần bị ám khói đen xì. Abu nói thẳng, hay tôi đập luôn cái kho xây lại cho cô nhé. Cô đúng là được đà lớn tới. Chuyện mụ làm hại vợ cả, tôi còn chưa tính sổ, giờ lại bắt đầu gây chuyện. Soja nói nếu không lắp lò sưởi, đến mùa đông, mụ ta và hai đứa con trai song sinh sẽ bị rét. Mụ ta bảo Abu suy nghĩ kỹ, mọi thứ là vì con của anh, chứ không phải vì mụ ta. Abu mềm lòng, anh bảo Soja dọn kho cho sạch trước, dọn xong anh mới qua xem còn thiếu gì. Soja vừa dọn vừa cầu nhàu, nói đây vốn không phải chỗ cho người ở, dọn kiểu gì cũng không thể ở. Cuối cùng vẫn phải tìm cách vào nhà lớn. Soja hoàn toàn không nhận ra lỗi của mình. Mụ ta lại đổ hết trách nhiệm cho vợ cả. Abu bảo mụ ta tỉnh mộng đi, làm bao chuyện xấu như vậy, còn có chỗ ở kho là may rồi. Ông bố chồng cũng tới nói, chỉ cần từ nay Soja không gây chuyện, đợi đến khi sinh xong, ông sẽ cân nhắc tìm chỗ cho mụ ta, nếu không thì cho ở phòng phụ. Abu cũng bảo Soja cố gắng thể hiện, đừng ngày nào cũng kiếm chuyện, anh cũng sẽ nghĩ cho mụ ta. Dọn xong kho, Soja gọi Abu qua. Mụ ta nói, muốn vào ở căn nhà lớn ông cho thuê. Abu không đồng ý, vì căn đó là của anh trai anh, hơn nữa đã cho thuê rồi, giờ cho mụ ta vào ở. Vợ cả bên kia không biết ăn nói sao. Abu không biết rằng, căn nhà đó, ông bố chồng thực ra chưa lấy tiền thuê, ông còn định dùng nó để lấy lòng Maria. Soja lại nói, quần áo của mình bẩn hết vì phải ở cái chỗ này, bắt Abu mua cho bộ mới. Abu bảo giặt rồi mặc lại. Soja nói không, mụ ta chỉ mặc đồ mới. Abu nói mình sẽ ra ngoài làm việc, kiếm tiền sửa kho cho mụ ta và mua thêm vài bộ đồ mới. Nếu Abu không đồng ý, mụ ta sẽ không ăn cơm, để con trong bụng chịu đói. Soja ngày nào cũng gây chuyện, không thì cũng đang trên đường gây chuyện. Abu cũng bó tay với mụ ta, cuối cùng đành đồng ý mai sẽ đi làm. Soja nói không được, phải đi ngay bây giờ.
Abu nói đi làm thì được, nhưng Soja phải dọn việc nhà cho đàng hoàng và không được tìm vợ cả gây sự nữa. Soja không đồng ý, mụ ta nói mình không dọn việc nhà là của vợ cả làm. Abu nổi giận, anh bắt đầu ra tay dạy dỗ, Soja lại lao vào đánh nhau với anh. Soja giục Abu ra ngoài đi làm, đừng suốt ngày ở lì trong nhà. Abu nói anh sẽ đi, nhưng không phải bây giờ, vì anh phải ở nhà trông vợ cả. Ông bố chồng bảo anh, vợ cả để ông trông coi. Việc của Abu là ra ngoài kiếm tiền, vì anh có 2 vợ cần nuôi, lại còn 2 đứa song sinh sắp ra đời. Abu nói với ông bố chồng, không phải anh không muốn đi làm, mà là giờ việc rất khó kiếm. Ông bố chồng nói nhà cửa loạn thế này, đều là do Abu gây ra, vì anh cưới 2 vợ, nhưng lại không đủ khả năng nuôi, nên vợ mới ngày nào cũng cãi nhau. Chỉ cần Abu kiếm được tiền, thì mọi chuyện sẽ yên ổn. Lúc đó gia đình mới trở lại bình thường. Thực ra lời ông bố chồng cũng đúng. Soja suốt ngày gây chuyện, chủ yếu vì không có chỗ ở riêng. Nếu Abu thuê cho mụ ta căn nhà ngoài, Soja và vợ cả không gặp nhau, thì cũng không có cơ hội gây sự, bị ông bố chồng mắng. Abu không cãi lại, anh đứng yên ở cửa, nhất quyết không chịu ra ngoài. Soja nói với Abu, nếu biết anh lười thế này, thì lúc trước đã không lấy anh. Abu đáp, nếu biết Soja độc ác vậy, anh cũng không cưới mụ ta. Hai người bắt đầu trách móc lẫn nhau, ai cũng cho rằng mình thiệt thòi. Soja tiếp tục đuổi Abu đi làm, bảo kiếm tiền về sửa kho cho mụ ta và mua lò sưởi trong mùa đông. Abu vẫn không chịu đi, anh nói Soja quá xấu tính, nếu anh rời khỏi nhà thì mụ ta lại gây sự với vợ cả, anh phải ở lại để ngăn mụ ta làm chuyện dại. Ông bố chồng khuyên Abu đi làm, ít nhất kiếm tiền mua sữa cho bọn trẻ, còn ông sẽ ở nhà trông vợ cả. Nhà này không thể không có người làm việc. Mặc cho ông bố chồng nói gì, Abu vẫn không chịu đi, anh cũng không trả lời, chỉ dựa lưng vào cổng. Thấy nói Abu không được, Soja liền cầm vòi nước dọa anh. Abu né sang một bên. Thực ra Abu cũng khá lười, nhưng bây giờ anh đối xử với vợ cả tốt hơn nhiều. Mọi người cũng dần có thiện cảm với anh. Abu nhặt đồ ném về phía Soja, quát mụ ta dừng lại. Anh nói mụ ta đang lãng phí nước. Ông bố chồng cũng trách Soja, nhà vốn đã không có tiền, giờ mụ ta còn phung phí nước. Nếu Abu không chịu đi làm, thì cho anh nghỉ ở nhà vài ngày. Ông bố chồng sẽ sang nhà Maria, xem có xin được chút tiền thuê nhà không. Ông còn dặn Abu và Soja, đừng nói chuyện. Ông đi gặp Maria, cho bà mẹ chồng biết. Thực ra ông bố chồng sang nhà Maria không chỉ vì tiền thuê nhà, ông còn có chuyện khác cần giải quyết. Tại nhà Maria, ông bố chồng thấy chồng cũ của Maria vẫn không chịu rời đi, liền nổi giận, lại thấy sân bị họ làm bừa bộn. Ông hỏi họ đang làm gì. Maria nói với ông, cô xây một cái chuồng nuôi chim bồ câu. Ông bố chồng nói đây là nhà của ông, chưa có sự cho phép thì không được xây bừa. Ông chỉ vào chồng cũ của Maria, bảo anh ta không phải đã đi rồi sao? Tại sao còn ở đây? Chồng cũ của Maria nói hợp đồng chưa hết hạn, tại sao anh ta không được ở? Ông bố chồng lười tranh cãi, nói mình tới để lấy tiền thuê nhà, bảo họ trả tiền thuê cho Maria. Chồng cũ của Maria nói tiền thuê đã trả rồi. Ông bố chồng thấy họ không chỉ xây chuồng chim mà còn dựng cả chuồng chó, liền nói họ không có quyền xây dựng trong nhà ông. Nhưng hai người đều mặc kệ ông. Ông bố chồng gọi Maria ra nói rõ, hoặc trả tiền thuê hoặc thu dọn đi ngay. Ông định cho Soja ở đây. Chồng cũ của Maria nói muốn họ đi cũng được, hãy trả tiền thuê và tiền bồi thường thì họ sẽ rời đi. Anh ta nói không thèm ở đây, ngày nào ông cũng tới gây chuyện, khiến họ không thể sống yên. Ông bố chồng hỏi Maria có trả tiền thuê không? Chẳng lẽ cô không biết sao? Tại sao cô không nói câu công bằng? Maria bỏ đi thẳng, chỉ còn chồng cũ của Maria cãi nhau với ông. Anh ta bảo ông bố chồng đừng bắt nạt Maria, hỏi có phải Maria không chịu lấy ông nên ông mới đuổi họ đi không? Anh ta nói thẳng, Maria sẽ không bao giờ để ý tới ông, bảo ông nhìn lại xem mình đã lớn tuổi thế nào. Ông bố chồng nói mình tới để lấy lại căn nhà, ông sẽ không bị họ lừa nữa. Ham một nàng dâu trong nhà đã khiến gia đình loạn hết cả lên. Ông không còn tâm trí tìm vợ bé nữa. Ông bảo họ thu dọn đồ đi ngay. Lần này ông sẽ không mềm lòng. Nếu họ còn không chịu đi, ông sẽ gọi công an tới. Họ không chỉ chiếm nhà của ông, mà còn phá hoại ở đây để công an bắt hết bọn họ. Maria bảo ông bố chồng nghĩ cho kỹ. Họ đã ký giấy tờ đầy đủ, tiền thuê đã trả một lần, lại còn 10 tháng nữa mới hết hạn. Ông bố chồng cũng biết họ ký hợp đồng 1 năm, nhưng ông chỉ nhận được 1 tháng tiền thuê. Lúc đó vì muốn theo đuổi Maria, ông còn ghi rõ tiền thuê đã trả đủ. Giờ thì hay rồi, Maria không chịu lấy ông, còn để chồng cũ dọn vào ở. Đáng giận nhất là tờ giờ cờ kia để lấy lòng Maria,
Ông bố chồng còn mua tủ lạnh và tờ vờ cho cô ta. Ngay cả ăn uống ngày 3 bữa cũng do ông lo. Giờ ông bố chồng chẳng được gì, lại còn mất trắng căn nhà, khiến người xem không khỏi nể Maria. Cô ta mới là người khôn ngoan nhất. Quá tức giận, ông bố chồng đuổi họ ra ngoài. Ông nói Maria không chỉ lừa căn nhà của ông, mà còn lợi dụng tình cảm của ông. Giờ ông đã hối hận, lúc đầu không nên kiêu mang Maria. Ông không nên mơ tưởng rằng sẽ cưới Maria. Chồng cũ Maria đẩy ông bố chồng ra ngoài, bảo ông không được gây rối trong nhà họ. Ông bố chồng bảo anh ta buông tay, người phải rời đi là họ. Ông còn nói chồng cũ Maria, nếu không rời khỏi đây, ông sẽ ra tay. Ông cho rằng Maria và chồng cũ Maria giằng bẫy ông, muốn chiếm căn nhà này. Ông quyết không thỏa hiệp. Chồng cũ Maria nói ông bố chồng vô lý. Họ đã ký giấy tờ rõ ràng, bảo ông làm theo văn bản. Ông bố chồng nói mình biết có giấy tờ, nhưng nội dung trong đó là do Maria dụ ông ký. Giờ ông rất hối hận nên không thể làm theo giấy. Maria nói mình không lừa ông, là ông bố chồng theo đuổi cô không đồng ý cưới nên ông mới đổi ý. Cô nói rõ đã đưa ông tiền thuê 1 năm, giờ ông lại tới đòi tiền, cô không thể đưa thêm. Ông bố chồng nói Maria nói dối, ông bảo Maria rời đi, đi ngay lập tức. Chồng cũ Maria nói với ông, họ nhất quyết không đi, cứ để ông tự xử. Vợ bé cũng ra xem náo nhiệt, thấy cả nhà họ ở đây. Ông bố chồng hỏi Maria, các người coi đây là nhà mình sao? Chồng cũ Maria đáp, đây chính là nhà của họ. Anh ta lại đuổi ông bố chồng đi. Ông bố chồng chịu hết nổi, ông liền ra tay với chồng cũ Maria. Maria vội bảo ông dừng lại, nếu đánh chồng cũ Maria bị thương, ông bố chồng sẽ bị xử phạt. Xem ra, Maria đã hoàn toàn quay lại với chồng cũ Maria. Có lẽ họ đã tái hôn, nếu không thì không thể hai bà vợ cùng ở chung. Ông bố chồng đúng là kẻ chịu thiệt. Maria từ đầu tới cuối chỉ lợi dụng ông. Chồng cũ Maria nói hôm nay sẽ không so đo, chỉ cần ông bố chồng rời đi, coi như chưa có chuyện gì. Nếu ông bố chồng không đi, anh ta sẽ gọi cảnh sát nói ông đánh người. Chồng cũ Maria gọi Maria và vợ bé vào trong nhà nghỉ ngơi. Vợ bé nói mình không vào, muốn xem ông bố chồng định làm gì. Maria bảo đừng xen vào, giờ đã đủ loạn rồi. Chồng cũ Maria giục Maria vào trong. Ông bố chồng bảo Maria gọi cảnh sát, xem họ sẽ bắt ai. Chồng cũ Maria nói với ông quên chuyện lần trước sao? Ông gọi cảnh sát tới, nhưng họ bảo xử theo giấy tờ. Cuối cùng tôi vẫn không bị đuổi đi, hôm nay ông còn đánh tôi. Đợi cảnh sát tới, người bị đưa đi chắc chắn là ông. Ông bố chồng bị nói tới cạn lời, ông đành nhờ người quay xử giúp. Maria cũng yêu cầu xử theo giấy tờ, người quay cũng rất khó xử. Anh chỉ có thể nói với ông bố chồng, lúc hai bên dắt tay đi ký, anh không có mặt. Ông bố chồng hiểu chuyện do mình gây ra, ông mắng chồng cũ Maria thêm 1 lần, rồi rời đi. Xem ra muốn đuổi họ, ông bố chồng còn phải nghĩ cách khác. Vợ cả vẫn còn rất yếu, Abu dìu cô ra khỏi nhà, rồi anh quay vào lấy gối tựa. Ông bố chồng bảo vợ cả phơi nắng thêm, như vậy sẽ giúp hồi phục. Vợ cả nói từ lúc trở về, vẫn chưa thấy bà mẹ chồng và con gái cả. Đã 2 ngày trôi qua rồi, cô rất lo cho con gái cả. Liệu có phải bà mẹ chồng giấu con bé đi không? Ông bố chồng bảo cô yên tâm, con gái cả chắc chắn ở cùng bà mẹ chồng. Ông tin dù bà mẹ chồng có xấu xa, cũng không làm hại cháu mình. Vợ cả nói bà mẹ chồng tuy ghét mình, nhưng bà ta không mưu mô. Cô lo xô ra đứng sau giở trò, xúi bà mẹ chồng làm chuyện dại dột. Ông bố chồng nói sẽ điều tra rõ. Rồi ông lớn tiếng gọi Soja, hỏi có biết bà mẹ chồng đi đâu không? Soja nói bà mẹ chồng đâu phải vợ mình. Đi đâu sao lại nói cho tôi biết? Mụ bảo ông bố chồng đừng nghi ngờ nữa. Mụ khẳng định mình không làm gì. Giờ mụ chỉ muốn sinh xong cặp song sinh, rồi dọn vào căn nhà lớn ông đã hứa. Những chuyện khác mụ không quan tâm. Ông bố chồng nói ngày nào mụ cũng thân với bà mẹ chồng, chắc chắn biết họ đang ở đâu. Ta đã hứa tìm nhà lớn cho mụ rồi. Mụ đừng tiếp tục gây chuyện. Giờ ra ngoài tìm bà mẹ chồng và con gái cả về, ta sẽ không đuổi mụ đi. Nếu không, cô sẽ giống bà mẹ chồng. Soja nói thật sự không biết họ ở đâu. Mụ còn cần bà mẹ chồng giúp mình, vì giờ cô đang rất đói. Mụ còn muốn bà mẹ chồng nấu cơm cho mình. Abu hỏi nếu không biết bà mẹ chồng ở đâu, vậy cái chăn mụ đang đắp là của ai? Cái chăn này từ đâu ra? Soja nói là bà mẹ chồng đưa khi rời đi. Abu hỏi sao cô biết bà ta rời đi? Chắc chắn. Hai người lại bàn nhau làm chuyện ngu xuẩn. Anh bảo Soja mang chăn vào nhà, không cho cô dùng nữa, cho tới khi đưa con gái cả trở về. Soja vào trong nhà, gấp lại cái chăn cũ, định lấy chăn khác dùng, nhưng bị ngăn lại, đuổi ra ngoài ngay. Trong nhà không chào đón mụ. Soja nói vợ cả bị thương, mụ muốn giúp thu dọn việc nhà. Abu bảo dọn xong thì đi ngay.
Trước khi đi Soja còn đá tung chăn. Mụ nói Abu đối xử vậy sẽ gặp báo ứng. Vợ cả nghe thấy lời đó. Cô nhặt dép dưới đất ném vào Soja, hỏi con gái cả bị đưa đi đâu. Soja nói con gái cả ở cùng ba mẹ chồng, muốn hỏi thì đi hỏi ba mẹ chồng, đừng tới hỏi tôi. Cô gỉ có ông bố chồng và Abu banh vực nên ngày nào cũng bắt nạt tôi, nếu không vì mụ đang yếu, tôi đã đánh trả rồi. Ông bố chồng bảo Soja bình tĩnh lại, vợ cả yếu như vậy đều do cô gây ra, nếu không phải cô bỏ thuốc, cô ấy đã không suy nhược thế này. Soja nói, đó là hình phạt vợ cả đáng nhận, ai bảo cô ta tranh nhà lớn với tôi. Vợ cả cuối cùng cũng không nhịn nổi, đứng dậy định dạy cho Soja một bài học. Cô muốn đuổi Soja khỏi đây, bắt cô ta ra ngoài sống lang thang. Vợ cả thật sự không chịu nổi nữa, cô đuổi Soja ra ngoài sống lang thang, hoặc phải đưa con gái cả về ngay. Cô biết ba mẹ chồng và con gái cả không có ở nhà, chắc chắn là âm mưu mới của Soja. Soja nói thấy vợ cả tức giận là mụ rất vui, cô còn mong vợ cả đánh mình nữa. Lần này vợ cả đã khôn ngoan hơn, cô không đánh vào bụng Soja, sợ Soja viện cớ kêu đau bụng. Cô chỉ giơ tay dọa vài cái trước mặt, để Soja nhớ đời. Abu nghe thấy tiếng cãi vã bên ngoài, liền biết là Soja lại gây chuyện. Giờ Abu cũng hiểu Soja rất xấu xa, nên anh không hề thương hại mụ. Anh bắt Soja nói ra tung tích con gái cả, nếu không, anh và vợ cả sẽ không tha cho mụ. Soja nói biết các người không tha cho tôi, nhưng tôi cũng không để yên cho các người. Abu bảo Soja về kho trước, rồi đưa cho cô quần áo sạch, bảo thay vào, sau đó ra ngoài đưa con gái cả về. Anh khuyên Soja đừng tiếp tục làm loạn, như vậy chẳng ai được lợi. Soja nói, cô và vợ cả là oan gia, trong nhà có tôi thì không có cô ta. Cô ép Abu phải chọn. Abu nói, cả cô và vợ cả đều rất quan trọng với tôi không thể mất bất kỳ ai trong hai người. Con gái cả tuy là con của vợ cả, nhưng cũng là con của tôi không muốn cô nhìn con bé bằng ánh mắt khác, giống như đứa trẻ trong bụng cô vậy. Nếu vợ cả đối xử tệ với con bé, tôi cũng sẽ tức giận. Soja nói chuyện này không giống nhau, đứa trong bụng cô là con trai. Abu nói trong mắt tôi đều là con mình, chúng không có khác biệt. Nếu Soja còn cố chấp, tôi sẽ ra tay. Soja nói giờ cô rất đói, bắt Abu đi nấu ăn cho mụ. Abu bảo mụ tự đi nấu. Soja nói trước giờ đều do bà mẹ chồng nấu, giờ bà mẹ chồng không có ở đây, mụ cần người chăm sóc. Abu bảo mau đi tìm bà mẹ chồng về, để mọi người không phải lo lắng, mụ cũng không bị đói, cả nhà cùng sống yên ổn. Nói xong Abu rời đi trước. Soja đi ra ngoài, nói mình đói, bắt vợ cả đi nấu cơm. Ông bố chồng bảo cô tự nấu, vợ cả vẫn chưa hồi phục. Soja nói mình đang mang thai, vợ cả phải chăm sóc mụ. Vợ cả nói thẳng, từ nay mụ sẽ không phục vụ Soja nữa. Soja nói, vậy thì đừng mong tôi đi tìm con gái cả. Abu và vợ cả đều tức giận, Soja đang công khai đe dọa họ. Abu thấy vợ cả không nỡ ra tay, liền cầm dụng cụ đuổi Soja ra ngoài tìm, nếu không tìm được thì đừng quay lại. Ông bố chồng cũng nói, mọi chuyện Soja gặp phải đều do chính mụ gây ra, cô phải chịu trừng phạt, nhưng vì mụ đang mang thai, tôi không muốn con trong bụng bị đói. Mọi người dừng tay đã, để mụ ăn xong rồi hãy đuổi đi. Lúc này Soja cũng bắt đầu than khóc, cô nói vợ cả đang thừa nước đục thả câu, càng như vậy cô càng không rời khỏi đây. Họ lại đuổi Soja rời đi. Ông bố chồng thương đứa trẻ trong bụng Soja nên đồng ý cho mụ ăn xong rồi mới đi. Soja thấy ông bố chồng banh mình, lại bắt vợ cả đi nấu cơm cho mụ. Vợ cả vẫn từ chối. Ông bố chồng bảo Soja tự đi nấu, đồng thời ông khuyên vợ cả về trước, mọi chuyện ông sẽ xử lý. Abu nói với Soja, ăn xong phải lập tức ra ngoài, đưa con gái cả về đây, nhưng nếu không, sẽ không ai bảo vệ mụ được. Soja nói mình hiểu rồi, cô còn nói sẽ nấu nhiều hơn, để mọi người cùng nếm thử. Soja vào bếp nấu cơm, vợ cả bắt đầu bực bội. Cô nói, ông bố chồng không nên tha cho Soja, gia đình loạn như vậy đều do Soja gây ra. Ông bố chồng bảo vợ cả nể mặt ông, cho Soja thêm một cơ hội, ông muốn hóa giải mâu thuẫn. Vợ cả đành im lặng, nhưng chợt nghĩ Soja đang nấu ăn một mình, liệu có nhân cơ hội bỏ thuốc hay không? Cô nói chuyện này với ông bố chồng, hai người vội đi vào bếp. Vợ cả hét lên bảo Soja dừng tay, cấm mụ nấu ăn ở đây, bắt mụ rời đi ngay. Soja hỏi tại sao? Vợ cả nói mụ sẽ nhân cơ hội bỏ thuốc. Soja nói mình không có thuốc, hơn nữa nấu xong mụ cũng sẽ ăn, không thể tự bỏ thuốc mình được. Ông bố chồng đứng ra ngăn lại, ông bảo vợ cả lấy bánh ra, những món khác không cần làm nữa, ăn xong sẽ để Soja đi tìm họ. Soja nói vợ cả luôn vu khống mình, cô nấu cơm cho họ, giờ lại thành người bị nghi ngờ, sau này cô sẽ không nấu cho ai nữa. Phải nói Soja đúng là khôn hơn vợ cả, lần nào cô cũng giả làm kẻ bị hại, để người khác thương hại. Ông bố chồng thấy Soja định đi, liền gọi mụ lại, ăn cơm đi đã.
Soja nói vợ cả chắc chắn không cho ăn, cô còn muốn con trong bụng bị đói. Vợ cả bảo mụ bớt nói, ăn xong mau đưa con gái cả về. Bằng diễn xuất của mình, Soja lại được ăn cơm, hơn nữa còn ăn rất thản nhiên. Khi ăn Soja cố tình câu giờ, vợ cả giục mụ ăn nhanh, ăn xong còn việc quan trọng. Soja nói không phải chỉ mình mụ ăn, mà là ăn cùng đứa bé trong bụng, nên cần thêm thời gian. Mụ bảo vợ cả kiên nhẫn đợi, lại bắt vợ cả ngồi ăn cùng. Vợ cả nói mình không có tâm trạng, bảo cô tự biết điều, đừng quá đáng. Cuối cùng cũng đợi Soja ăn xong, mụ lại bắt đầu giở trò. Mụ nói mình đã no, nhưng đứa trẻ trong bụng cần nghỉ ngơi. Cô đòi sang nhà lớn ngủ. Vợ cả tức đến phát điên, cô bắt đầu đuổi Soja đi. Soja còn đòi ông bố chồng phân xử. Cô nói mình ngủ hoàn toàn là vì đứa bé trong bụng. Ông bố chồng cũng chịu hết nổi. Ông quát Soja mau đi đón con gái cả về. Gặp loại người như Soja, đúng là tai họa cho cả nhà. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần tiếp theo.